Lại là một cái đầy tháng nữa nè cả nhà. Lần này không phải Bình Chánh mà là Thủ Đức. Hai vợ chồng em chạy từ Bình Tân qua Thủ Đức nè. Con của bà sếp, hai vợ chồng qua trễ, mồi màng bài ra xong xuôi hết rồi. Người ta chơi trước một tăng luôn rồi đó chứ. Thôi mình qua sau thì mình trồng lon, nhưng mà trước khi trồng lon thì phải ăn cho no ăn cái đã. Em mời cả nhà ăn đầy tháng cùng em nha. Cái con mực á, mà mực tươi nha, mấy anh chị nướng thì nó ngon dữ lắm. Trời ơi, thêm tôm nướng nữa nè, thứ gì chịu nổi. Toàn là món mình thích không vậy trời. Dưới mấy ổ bánh mì á là con cá nướng nữa. Cái tô kế bên đó tô thịt vịt giả cày, nấu theo cái kiểu xào lăn của miền Tây đó. Cái món đó thì nấu cũng đơn giản chứ không khó gì đâu cả nhà. Nó chỉ khó là không có con vịt thôi. Mấy anh chị kiếm con vịt già thiệt là già nha, già hơn em càng tốt.